Tin nóng 27 tháng 11, biến thể nguy hiểm nhất Omicron, kẻ xoay chuyển cuộc đối đầu con người và virus. Vì sao WHO kêu gọi thận trọng khi hạn chế di chuyển ngăn Omicron? Trong khi đó, vì sao Mỹ phải chờ 3 ngày mới siết chặt nhập cảnh? Pfizer, Moderna, AstraZeneca chạy đua chống lại biến chủng siêu nguy hiểm mới. Merck cập nhật thuốc trị Covid-19 của họ kém hiệu quả hơn trong thử nghiệm mới. Tỷ phú giàu nhất Ukraine bị cáo buộc nhờ Nga lập âm mưu đảo chính. Tổng thống Belarus cảnh báo khủng hoảng di cư sẽ còn trầm trọng hơn. Biểu tình làm rung chuyển quốc đảo giữa đại dương, 3 người đầu tiên thiệt mạng. Khám phá bí ẩn kỳ này, xác ướp hơn 800 tuổi, hy vọng vén màn bí ẩn về nền văn hóa cổ ở Peru. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Sự xuất hiện biến thể virus mới B11529 cực kỳ nguy hiểm, vừa được WHO gọi tên là Omicron, đã gieo rắc hoảng sợ trên toàn cầu từ thứ Sáu hôm qua ngày 26 tháng 11. Hàng loạt quốc gia vội vàng cấm cửa hành khách từ phía Nam châu Phi. Cùng lúc đó, thị trường chứng khoán ở đôi bờ Đại Tây Dương chứng kiến sụt giảm lớn nhất trong hơn một năm. Điển hình như chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones vừa trải qua ngày tồi tệ nhất năm, giảm mạnh hơn 900 điểm. WHO chính thức xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại vì nó lây lan nhanh hơn mọi biến chủng từ trước đến nay, và bằng chứng ban đầu cho thấy Omicron làm tăng tỷ lệ tái nhiễm COVID-19. Các nhà dịch tễ học cảnh báo, hạn chế di chuyển bây giờ có lẽ đã quá muộn khi Omicron len lỏi khắp ngõ ngách trên thế giới. Nó được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi và đến nay đã xuất hiện ở Bỉ, Botswana, Israel và Hồng Kông. Mỹ sẽ hạn chế di chuyển từ Nam Phi và các nước hàng xóm. Quy định này có hiệu lực từ thứ Hai tới đây. Canada còn mạnh tay hơn khi không phải hạn chế mà đóng cửa luôn biên giới với các quốc gia có nguy cơ lây nhiễm cao Omicron. Anh Quốc, Liên minh châu Âu và một số nước cũng có hành động tương tự. Song song đó, các nhà khoa học có thể mất nhiều tuần để hiểu được về đột biến số lượng lớn của Omicron và liệu rằng vaccine cũng như những phương pháp điều trị COVID-19 hiện giờ có còn hiệu quả hay không. Omicron là biến thể thứ 5 được WHO xếp vào nhóm đáng lo ngại. Gai protein của Omicron khác biệt so với virus corona chủng gốc, mà dựa vào đó vaccine đã được phát triển. Vì vậy, Cơ quan An ninh Y tế Anh Quốc lo ngại các loại vaccine hiện giờ sẽ phần nào giảm bớt hiệu quả. Giới khoa học cũng gióng lên hồi chuông báo động. Nhà virus học Lauren Young từ Đại học Warwick của Anh cho biết, biến thể mới vô cùng đáng ngại, nó có số lượng đột biến lớn nhất mà chúng ta chưa nhìn thấy trước đây. Một số đột biến tương tự như các biến chủng đáng lo ngại trước đó, suy ra Omicron cũng có nguy cơ lây nhiễm dễ dàng hơn và kháng lại mạnh mẽ hơn với kháng thể của con người, có được nhờ tiêm vaccine hoặc sinh ra tự nhiên sau khi nhiễm bệnh. Như vậy, dù đã tiêm vaccine hay đã nhiễm COVID-19 và khỏi bệnh, một cá nhân vẫn dễ bị tổn thương trước biến thể Omicron hơn nhiều so với virus chủng gốc. Đó là lý do vì sao các chuyên gia đang lo ngại. Vaccine đã giúp con người lật lại thế cờ, nhưng bây giờ virus tuyến hóa và Omicron có thể là nhân tố quyết định lại cuộc đấu cam go này. Nhiều nước như Mỹ, Anh, Canada, EU, Ấn Độ, Nhật Bản, Israel, Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Sĩ và UAE đã siết chặt hạn chế di chuyển để cản bước lây lan của Omicron. Tuy nhiên, từ Geneva, các quan chức WHO vào hôm thứ Sáu ngày 26 tháng 11 lại cảnh báo hành động này sẽ để lại hậu quả thảm khốc. Mike Ryan, giám đốc ứng phó khẩn cấp của WHO cho rằng điều quan trọng là đừng có những phản ứng giật mình. Richard Lessell, chuyên gia bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi, cũng bày tỏ bất mãn trước hàng loạt lệnh cấm ngăn cản Omicron của các nước. Ông nói, toàn cầu phải chú trọng đẩy nhanh tiêm phòng vaccine hơn là vội vàng đóng cửa biên giới. Chuyên gia bày tỏ, chúng tôi đã nói nhiều về nguy cơ phân biệt đối xử người đã tiêm và chưa tiêm vaccine. Virus có thể tiến hóa rất nhanh ở những nơi có tỷ lệ chủng ngừa thấp. Được biết, chưa tới 7% dân số các nước thu nhập thấp đã nhận được liều vaccine đầu tiên theo các nhóm y tế và nhân quyền ước tính. Trong khi đó, thì nhiều nước giàu đã bao phủ liều vaccine thứ 3. Nếu toàn cầu thất bại trong việc hỗ trợ bao phủ vaccine ở vùng hạ Sahara châu Phi, nơi mà tỷ lệ tiêm chủng hiện giờ vẫn còn dưới 4% dân số, thì chúng ta sẽ đối mặt thêm nhiều nguy cơ xuất hiện biến chủng mới dễ lây lan hơn. Sự xuất hiện của Omicron là lời cảnh tỉnh toàn nhân loại phải khẩn cấp bao phủ vaccine. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, các nước hoàn toàn có lý do để đóng cửa càng nhanh càng tốt. Đến nay thì virus corona đã càn quét thế giới suốt 2 năm, lây nhiễm 260 triệu người và cướp đi 5,4 triệu sinh mạng. Một nhà dịch tễ Hồng Kông cho rằng đã quá muộn để siết chặt hạn chế ngăn cản virus. E rằng virus đã lây lan khắp nơi, nếu bây giờ đóng cửa cũng đã quá muộn rồi.
trích lời chuyên gia Ben Cowling ở Đại học Hồng Kông. Virus trỗi dậy vào thời điểm mà châu Âu và Bắc Mỹ bước vào mùa đông, với nhiều người tụ tập trong không gian kín để đón Giáng sinh, tạo cơ hội cho virus dễ lây lan hơn. Vì lẽ đó thì không ngạc nhiên khi các chính phủ vội vàng đóng cửa. Thứ Sáu là ngày bắt đầu đợt cao điểm mua sắm ở Mỹ, nhưng các cửa hàng vắng lặng hơn nhiều so với mọi năm. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Sáu cho biết, ông trì hoãn biện pháp cấm nhập cảnh từ các nước Nam châu Phi chỉ áp dụng từ ngày 29 tháng 11, theo khuyến nghị của nhóm cố vấn y tế do tiến sĩ Anthony Fauci dẫn đầu. Các phóng viên đặt câu hỏi với Tổng thống, tại sao chúng ta không siết chặt hạn chế ngay bây giờ giống như nhiều nước khác? Ông Biden đáp rằng đã làm theo khuyến nghị của chuyên gia Fauci và cho biết thêm, chúng ta không biết nhiều về Omicron, ngoại trừ nó rất đáng lo ngại, nó lây nhiễm rất nhanh. Theo New York Post, ông Biden dường như không nắm chắc các quy định hạn chế mà chính phủ sắp áp dụng. Ông nhầm lẫn về số lượng quốc gia bị ảnh hưởng và nói sẽ cấm người di chuyển đi và đến các nước phía Nam châu Phi, nhưng trên thực tế Mỹ chỉ cấm chiều đến mà thôi. Theo The Guardian, các nhà khoa học cảnh báo sớm muộn gì biến thể Omicron cũng chạm đến Vương quốc Anh. Các bộ trưởng đang khẩn thiết kêu gọi đẩy mạnh tiêm chủng. Hàng ngàn hành khách đã mắc kẹt hoặc phải thay đổi kế hoạch vào phút chót sau khi Anh cấm hàng loạt chuyến bay ở phía Nam châu Phi, nơi biến chủng mới xuất hiện. Trên khắp nước Anh thì giới chức tăng cường cách ly tập trung ở khách sạn và xét nghiệm. Bỉ đã ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên là hành khách từng đến Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ, cho thấy biến chủng mới đã lây lan nhanh trong cộng đồng. Chính phủ Anh vẫn tranh cãi về các biện pháp cản bước tấn công của biến chủng Omicron. Công đảng Anh kêu gọi các bộ trưởng đẩy mạnh tiêm liều thứ 3 bổ sung trong vòng 1 tháng đối với người trên 50 tuổi và xem xét bổ sung cho người dưới 40 tuổi. Chính phủ cũng có thể kích hoạt kế hoạch B, bao gồm bắt buộc đeo khẩu trang, làm việc tại nhà, áp dụng hộ chiếu vaccine và nhiều biện pháp khác. Bộ trưởng Y tế Sajid Javid cho rằng, hiện chưa có gì thay đổi, nhưng nếu cần mạnh tay hơn, chúng ta sẽ làm như vậy. Hãng dược BioNTech của Đức cho biết có thể sản xuất và chuyển giao phiên bản cải tiến của vaccine trong vòng 100 ngày nếu cần thiết, lo ngại biến chủng Omicron có thể chọc thủng hệ miễn dịch. Hãng dược Đức vốn đang điều tra xem vaccine mà họ hợp tác phát triển với hãng Pfizer của Mỹ có thể chống lại hiệu quả biến chủng Omicron hay không. Công ty cho biết họ cần khoảng 2 tuần để tìm câu trả lời. BioNTech ra thông báo, chúng tôi và Pfizer đã dành hàng tháng để nghiên cứu khả năng tinh chỉnh vaccine mRNA, sẵn sàng làm điều đó trong 6 tuần và bắt đầu chuyển giao lô vaccine mới trong vòng 100 ngày nếu xuất hiện biến thể trốn tránh miễn dịch. Công ty Mỹ Moderna cho biết, đang thử nghiệm 3 loại vaccine tiềm năng để tiêm chủng liều thứ 3 với mục tiêu chống lại biến chủng như Omicron. CEO Stephen Bancel của Moderna cho biết, ngay từ lúc đầu, chúng tôi đã đặt mục tiêu chiến thắng đại dịch, vì vậy chúng tôi luôn đề phòng virus sẽ tiến hóa. Các đột biến của Omicron rất đáng lo ngại và chúng tôi đang lên chiến lược chống lại nó. Các nhà sản xuất vaccine khác như Johnson & Johnson vào hôm thứ Sáu cũng cho biết đang thử nghiệm hiệu quả của vaccine chống lại biến chủng mới. AstraZeneca nói rằng đang nghiên cứu ở Botswana và Eswatini, nơi biến chủng đang hoành hành. AstraZeneca và đối tác Oxford muốn thu thập dữ liệu thực tế và khả năng phòng vệ của vaccine trước biến thể siêu nguy hiểm mới. Hiện giờ thì các lo ngại xoay quanh Omicron có gấp đôi gai protein so với Delta, mà đây chính là mục tiêu tấn công của vaccine. Hệ thống miễn dịch của con người sinh ra nhiều loại kháng thể, nhắm mục tiêu vào các vị trí khác nhau trên gai protein. Ngay cả khi gai protein thay đổi một chút, vaccine vẫn có hiệu quả cao. Tuy nhiên, đối với biến chủng Omicron thì các mục tiêu để kháng thể tấn công có sự khác biệt lớn. Các nhà khoa học đặc biệt quan ngại đây chính là một biến thể trốn tránh kháng thể. Cuộc chiến chống đại dịch của toàn cầu trở nên cam go hơn khi hãng dược Merck của Mỹ hôm 26 tháng 11 cho biết, dữ liệu cập nhật về thuốc điều trị COVID-19 cho thấy hiệu quả kém hơn nhiều về việc ngăn ca bệnh COVID-19 nặng và tử vong so với báo cáo trước đó. Hãng dược nói rằng thuốc viên của họ giảm hiệu quả 30% dựa trên dữ liệu nghiên cứu mới đối với 1.400 bệnh nhân. Vào tháng 10, dữ liệu này khẳng định hiệu quả khoảng 50% khi nghiên cứu trên 775 bệnh nhân. Merck công bố dữ liệu trước khi Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA cũng tổng hợp dữ liệu để các chuyên gia đánh giá cấp phép sử dụng thuốc mới. FDA sẽ yêu cầu hội đồng chuyên gia đánh giá xem thuốc của Merck có lợi ích vượt trội so với rủi ro đối với người bệnh hay không. Họ cũng xem xét nguy cơ virus có thể tiến hóa để kháng thuốc. Thuốc của Merck và Pfizer gần đây được kỳ vọng là nhân tố thay đổi cuộc chơi chống lại virus, vì các loại thuốc này cho phép người bệnh điều trị từ sớm tại nhà, ngăn ngừa nguy cơ nhập viện và tử vong. Hiện tại, theo dữ liệu của Pfizer liên quan đến 1.200 bệnh nhân, những người dùng thuốc đã giảm nguy cơ nhập viện và tử vong đến 89% so với người dùng giả dược. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 26 tháng 11 cho biết chính phủ sẽ không tấn công vào miền đông Donbass. Tuy nhiên, ông nói thêm, việc Nga chỉ trích NATO tăng cường hiện diện quân sự gần biên giới là dấu hiệu cho thấy căng thẳng sẽ leo thang.
Tổng thống cho rằng Nga sẽ tăng cường mức độ gây hấn và Ukraine cần chuẩn bị sẵn sàng. Tuần trước, Giám đốc tình báo Ukraine cho hay Nga có hơn 92.000 binh sĩ tập kết gần biên giới hàng xóm và dường như chuẩn bị xâm chiếm vào cuối tháng 1 hay đầu tháng 2. Ukraine, nước từ lâu muốn gia nhập NATO, chỉ trích Moscow hậu thuẫn cho phe ly khai ở miền Đông từ năm 2014. Trong cuộc đối đầu với Nga, Mỹ đã cung cấp lượng lớn đạn dược và tên lửa Javelin cho Ukraine trong năm nay, một hành động mà Điện Kremlin xem là đổ thêm dầu vào lửa. Vào tuần tới, thì các bộ trưởng NATO bao gồm Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ gặp quan chức Ukraine trong hội nghị thượng đỉnh ở Latvia để bàn về sách lược đối phó Nga. Liên quan đến Tổng thống Ukraine cáo buộc Nga hậu thuẫn cho âm mưu đảo chính vào ngày 1 hoặc ngày 2 tháng 12, một số tin tức mới vừa được truyền thông hé lộ. Theo báo New York Post, Tổng thống Zelensky ngày 26 tháng 11 cho rằng tỷ phú giàu nhất Ukraine, Rinat Ametov, sở hữu khối tài sản lên tới 7,5 tỷ đô la, sẽ tận dụng sự giúp đỡ của chính phủ Nga để lật đổ chính quyền. Ông ấy đã bị lôi vào cuộc chiến này, tôi tin rằng ông ấy đã bắt đầu tham chiến, dù đó là một sai lầm lớn, trích lời Tổng thống Zelensky. Điện Kremlin nhanh chóng bác bỏ, không hề nhúng tay vào bất kỳ âm mưu đảo chính nào. Phát ngôn viên Dmitry Peskov cho biết, Nga không có ý định tham gia, chúng tôi chưa bao giờ làm những việc như vậy. Tỷ phú Ametov làm giàu trong lĩnh vực khai thác than và sản xuất thép, đồng thời cũng sở hữu một số cơ quan truyền thông tại Ukraine. Những cơ quan truyền thông này gần đây tăng chỉ trích đối với chính quyền ông Zelensky. Mối quan hệ đôi bên ngày càng căng thẳng từ khi ông Zelensky thực hiện chiến dịch chống tài phiệt nhằm giảm bớt ảnh hưởng chính trị của những người giàu nhất Ukraine. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko ngày 26 tháng 11 nói với người di cư mắc kẹt ở biên giới giữa nước này và Ba Lan rằng khủng hoảng có thể nghiêm trọng hơn nếu không được giải quyết ngay bây giờ. Nhà lãnh đạo khẳng định sẽ làm mọi thứ theo nguyện vọng của những người ở đây. Ông Lukashenko bấy lâu nay bị châu Âu cáo buộc là cố tình dùng cuộc khủng hoảng di cư để tấn công vào biên giới miền đông EU. Tuy nhiên mới đây, Tổng thống khẳng định Belarus không tiến hành trò chơi chính trị dựa trên số phận của người tị nạn. Đây là lần đầu tiên ông Lukashenko xuất hiện tại một trại tập trung kể từ khi làn sóng di cư gây căng thẳng khắp lục địa già. Mùa đông đã tràn về và hàng ngàn người di cư đang xếp hàng để được Hội Chữ Thập Đỏ phân phát thức ăn nóng. Dưới áp lực của EU, Belarus đã bắt đầu tổ chức chuyến bay đưa người di cư hồi hương, nhưng họ không nhún nhường mà ngược lại yêu cầu EU cũng phải tiếp nhận 2.000 người di cư đang mắc kẹt ở biên giới. Thi thể 3 người được tìm thấy trên đường phố ở thủ đô Honiara của quốc đảo Solomon sau vụ biểu tình kinh hoàng. Đây là những ca tử vong đầu tiên được báo cáo vào đêm 26 tháng 11 sau nhiều ngày bất ổn. Nhiều tòa nhà ở phố người Hoa đã bị đốt phá và các thi thể khó nhận dạng do bị hỏa thiêu. Giới chức an ninh chưa biết nạn nhân là Hoa Kiều hay là cư dân địa phương. Đội pháp chứng đang bắt tay điều tra hiện trường, tuy nhiên nguyên nhân tử vong vẫn chưa rõ. Thủ đô thứ Bảy hôm nay khá tĩnh lặng. Người dân địa phương đang bắt đầu dọn dẹp đống hoang tàn đổ nát, hơn 100 người bị bắt giữ. Lực lượng gìn giữ hòa bình Úc đã đến Solomon vào tối thứ Năm cùng với cảnh sát địa phương dẹp loạn và bảo vệ các cơ sở hạ tầng chủ chốt. Làn sóng biểu tình cho bất mãn với chính phủ, Solomon có tỷ lệ thất nghiệp cao và điều này trầm trọng hơn giữa đại dịch. Quần đảo có 700.000 người sinh sống nhưng chứng kiến bất đồng sâu sắc về sắc tộc và quan điểm chính trị. Cư dân Malata nói họ đã bị chính phủ lãng quên, phớt lờ và bày tỏ ủng hộ với Đài Loan và căng thẳng dâng cao khi chính phủ thiết lập quan hệ ngoại giao với Bắc Kinh vào năm 2019. Peru tiếp tục chứng minh đất nước này là một trung tâm khảo cổ học. Mới đây thì các nhà khoa học đã khai quật được một xác ướp được bảo tồn rất tốt, đã trải qua ít nhất là 800 năm. Xác ướp có trước thời đế quốc Inca và đã được phát hiện tại một khu phức tạp nằm về phía đông thủ đô Lima, mang một vài dấu ấn của văn hóa Chakla. Xác ướp ước tính có tuổi đời từ 800 đến 1.200 năm. Việc xác định đồng vị carbon sẽ được tiến hành để làm rõ mốc thời gian. Xác ướp trong tư thế bào thai bị trói bằng dây thừng, đặt dưới công trình hình bầu dục dưới lòng đất. Xung quanh có nhiều đồ tạo tác bằng gốm sứ. Theo truyền thông địa phương, giới khảo cổ hy vọng xác ướp mới phát hiện sẽ giúp vén màn bí mật về nền văn hóa xưa cổ Chakla. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBC. Mời quý vị đón xem.